này rét lắm anh ạ. Phải mặc áo ấm. Cái hồng này bắt đầu ra mầm nhỉ? Để lên màu đá thì nó sạch. Em ạ. Bây giờ mình thu hết cái luống su hào kia đi. Vâng. Mang đi bán. Mình cấy đợt mới. Cả cái hành này nữa anh ạ. Cái hành này cũng to rồi nhỉ. Bây giờ nó gục xuống rồi. Cái tuổi thu hoạch mình mang đi bán. Vâng. Rồi trồng đợt mới. Em đã mua giống rồi đấy. Sẽ mình sẽ nhổ đi bán. Vâng. Bây giờ em đi nhổ cái su hào trước. Vì đây thì mình cắt cái lá rồi em mang về cho thỏ. Hết đi em nhỉ? Vâng. Không còn củ nhỏ này, củ to hết rồi. Ôi, củ này vỡ hết rồi. Vâng, nó bị nứt từ bé rồi ạ. Đây này còn 2 củ liền đấy ạ. 2 củ liền. Anh chuyển về bên kia đi. Em đi ra ngoài kia. Này là mấy hôm trước em nhổ hết củ to đi rồi. Củ này cũng to mà. Củ 5-6 lạng rồi. Như củ này cũng bị nứt ra rồi. Vâng. Củ nứt này tiếc quá em ạ. Thôi nứt này mình để cho gà với vịt ăn cũng được anh ạ. Thế cũng được. Hết rồi đấy ạ. Anh cầm chỗ này, anh cầm được nhé. Này có. Vâng. Lấy ra đằng kia để tỉa lá anh nhỉ? Ừ. Có con dao rồi. Em cắt nha để anh đổ cái chỗ hành này được không? Vâng ạ. Cái này mình nhổ hết đi em nhỉ? Vâng, nhổ hết luống đây đi anh ạ. Có mấy cây bé bé có khi để lại. Vâng, cái nào nhỏ quá thì mình để lại.
Cây rau thơm nên để lại. Cái thơm để lại thôi. Su hào của mình nó ngon đấy. Tụi em mang đi chợ bán cũng chạy lắm mày ạ. Thế à? Vâng. Chắc phải mang đi rửa thôi. Mấy cái nhỏ này để lại thôi nhỉ? Vẫn còn. Vâng. Mấy cái này nhỏ để lại. Nếu mình Hay là anh lấy bằng này đi bán không? Vâng. Để xem giá cả thế nào đấy. Vâng ạ. Anh mang suối rửa nhá. Vâng. Đặt tạm lên đây cho nó ráo nước.
Mình để đấy mang về cho thỏ. Anh rửa xong hết rồi em ạ. Vâng. Em có cái túi nào? Có anh ạ. Rồi em trước nhé. Em buộc xong rồi em lấy túi cho. Một vùi đầy cả. Vâng. Bán hết chỗ này chắc được khá khá tiền đấy em nhỉ? Vâng. Thành này anh xách tay này. Xách tay. Để anh mang ra ngoài kia anh bán. Vâng. Em nhà chăn gà nhé. Vâng. Em cầm cái này được không? Được. Cân ở trong này được không? Vâng. Thế em ở nhà chăn gà nhé. Vâng. Anh đi ra ngoài kia thì anh về luôn. Vâng. Thôi đường này anh chịu khó đi bộ thôi, không thì trơn lắm. Đi trơn này không đi xe máy được đâu. Vâng. Cái rau này về cho thỏ. Ăn đi, không đói à? Ừ.
rau này không? Đấy. Cho ăn nhé. Ăn không? Đấy. Ngủ đi. Cái này không biết bây giờ bán bao nhiêu tiền một cân. Hay là mình sang bên đại lý bên kia hỏi giá cả thế nào. Quán ơi. Ôi, cho nó ngủ đi. Cho hỏi tí, cái số hàm bây giờ như ở đây là bán bao nhiêu tiền? Loại rau như này này. Rau này tươi đẹp đấy nhỉ. Ở đây họ bán lẻ là bao nhiêu? Đáng lẽ 20, nhập vào là 17. Thế ở đây còn không bán không? Đây hết rồi. Rau này đẹp đấy. Hay là bạn để cho tôi đi. Bán kiếm ít. Thế cũng được. Được được. Để đi lấy cân nhá. Có tí hành này, cái nốt cho được không? Tầm có tầm 2 cân này mà, tươi lắm, vừa mới nhổ ấy. Anh đẹp đấy nhỉ, tươi đẹp.
bạn để cho tôi nhá. Hành đây đang đắt. 30.000 một cân. 30.000 là giá nhập phải không? Bây giờ cân Thế bây giờ cân cái này trước nhỉ? 15 cân. 15 cân. Dạ. Cái gùi này 2 cân còn 13 cân. Tao bị ngọt lắm, tao sợ mày ăn chán. Cân nốt cái hành. Thế thì hôm nào tao thấy 2 cân. 2 cân. Cái su hào này là 13 cân. 13 cân. 13 cân với cái hành 2 cân nữa. Cái su hào là 190.000. Này 60.000. Cái hành là 60.000 nữa. Tổng là 250.000. Cái này để không có làm mình. Đặt vào cái thùng này nhá. Đặt vào đấy. Đây, này là tiền của bạn đây, 250.000. Tôi giúp một tay cho nhanh. Ngon đấy nhỉ. Hôm nào có cắt bớt mang ra đây cho tôi nhé. chai nước mắm nữa. Chai nước mắm một gói. Nhà còn thi đâu nhỉ? 2 gói, 2 gói. 1 chai 50. Đấy cho nó. Còn mỗi miếng này thôi. Thì cần cho hết đi. Sáu 65.000. Mấy bạn về nhá. Nào có su hào ngon thì lại cắt ra đây. Mới bắt phải đâu. Bắt tái cũng được.
tới một lưỡi là chắc là không phải cậy. Rau này luôn sắc. Mình đi chặt cái bó đuốc hôm trước mình lấy gì đấy. Mình bắc lên bếp đi, xối lại cho nó mềm. Thì xối gấp từ hôm qua. Ấm nước cái sôi, ra cho nó nguội. Đã, nước uống.
Anh về đã. Nhưng anh đi chợ bán được nhanh đấy. Anh mang ra ngoài kia anh bán rau thôi. À, anh Còn bán. tại vì Anh thì đã. Anh uống nước không? Đi đường có mệt không? đây là thịt của em. Vâng. Em đang sôi lại ít cơm. Được, anh ạ. Em đang sôi lại nồi sôi gấp cho nó mềm nữa nữa cơm. Em Có mệt lắm không? bình thường. Em nấu rau chưa? Em chưa anh ạ. Em đang Tí hay là tí em làm món nộm đi. làm cái nộm à? Nộm su hào ấy. Nộm su hào. Áp chảo cái thịt này lên làm nộm ăn ngon lắm. Lâu rồi không ăn món nộm này. Vâng. Để em áp chảo em làm cho. Em lấy cỏ cho cá chưa? Ồ, em vẫn chưa lấy đâu anh ạ. Vâng. Để anh đi lấy cho. Vâng. Thế em nhà nấu cơm nhá. Em đi lấy. Nếu mà hay là anh mệt thì nghỉ đi để em lấy cho. Để anh lấy một lúc thôi mà. Vâng. Hay anh khoác cái áo lao động ra ngoài đi. Không được. Anh mua thịt rồi. Mình đi rửa thịt về để nấu ăn. Thế mình bổ đôi ra để áp chảo. Ướp gia vị vào. Chắc phải đun như vậy được rồi. Mềm. Nước ra đây thôi. Để đây cho nó vàng. Mình đi gọt su hào. Mình để đây lát nữa mình lấy cho gà ăn.
Lạc thì mình bóc đi trồng được rồi đấy. Bóc bằng này được rồi. Mang đi rang á. Vàng này chín rồi đấy. Đang làm. Cái rang cái lạc để làm cái nộm su hào ấy. Đấy, rửa tay không? Vâng ạ. Cái này bây giờ thái ra nhỉ? Vâng. Thái nhỏ ra. Mình thái nhỏ ra một ít làm nộm một miếng, còn một miếng mình thái ra để ăn kiểu áp chảo ấy. Thời tiết mới hơi lạnh này anh nhỉ? Làm rang của em sắp được rồi đấy. Được đấy. Là em thích cho nó giòn thơm này. Cứ rang cho giòn.
Mẹ anh xem hai cánh này được chứ? Thơm rồi nhỉ? Tròn rồi đấy. Nó bỏ đó. Đây là anh cái đĩa. Vâng ạ. Ăn cái đĩa này nhé. Cái này lạc của mình làm được nó thơm nhỉ anh nhỉ? Đây. Cái nào mới em bắt thì em lại trồng tiếp được rồi đấy. Ngon quá anh nhỉ? Đây. Đúng rồi anh ạ. Cơm thêm. Vâng, em lấy xuống. Em tưởng anh chưa có đũa chứ. Em ăn cơm nhé. Thơm quá anh nhỉ? Ừ. Thử một miếng ăn. Em ăn đi. Đây ăn đi. Ngon đấy. Em ăn cả cái đu đủ này, ngon. Vâng. Ngon lắm mẹ. Mai em lại làm thêm một lọ mới nữa nhé. Vâng ạ. Hay để hôm nào em làm nhiều nhiều xong mình mang đi chợ bán. Em bắp ăn. Vâng ạ, em vẫn còn. Để em thử món nộm anh làm. Ăn được. Ngon lắm anh ạ. Được. Em ăn nhiều à? Vâng ạ. Em thấy rau thơm ạ. Trong mai mình phải mua thêm ít rau nữa, cấy vào cái luống hôm nay mình
lúa sông Hào hôm nay. Vâng. Ăn đi. Vâng ạ. Lạc giòn lắm mẹ ạ. Giòn. Em thích ăn món nộm này mát lắm mẹ ạ. Giòn. Cái sông Hào này làm nụm ngon. Vâng. Anh ăn thịt áp chảo rồi đi. Ăn. Anh ăn xôi nữa đi. Xôi gấc này dẻo. Vâng. Em xôi lại nên là nó độ mềm quá. Dạ, giòn phải. Ăn giòn. Giòn. Vâng. Lạc mình trồng được ăn nó thơm rồi. Ăn hết cái món nụm này đi em ạ. Vâng. Món này không để qua đêm được anh. Ừ. Anh ăn những gì nữa?